chị có vô nhà sách và chị tìm được một thứ đồ chơi chị nghĩ là các em sẽ rất là thích, nên chị đã mua về và khoe với các em nè. Các em có biết cái này là gì không? Khui cùng chị nha. Wow. Các em đã đoán được là gì chưa? Mình sẽ mở ngăn thứ hai nha. Wow. Cái gì đây ta? Các em đã đoán là được là cái gì chưa? Đó là đất sét. Hôm nay chị sẽ làm một video về đất sét nha. Đây, chị sẽ khui ra cho các em xem nha. Cái này có 7 màu. Chị mua về chị làm thử. Đợt sau chị sẽ mua nhiều hơn. Chị sẽ mua thêm nhiều màu nữa. Sét thì rất là thơm nha em. Các em có thể mua trong nhà sách. Nhà sách nào cũng có bán. Wow, đẹp chưa? Rồi, chúng ta để đây nha. Tên. Đây là những dụng cụ kèm theo mình được tặng khi mà mình mua họ. Bây giờ mình sẽ nặn đất sét thành con rùa nha. Mình sẽ chọn con rùa màu cam đi. Sẽ lấy cây dao cắt nó ra. Xanh. Nhưng không sao, mình lột ra mình bỏ. Đây mình sẽ làm cái thân của con rùa. Mình sẽ tròn nha. Rồi, và đây là cái đầu. Cái đầu thì mình sẽ xe cái phần này hơi nhỏ một tí và cái phần này là hơi to một tí nha. Rồi, bây giờ mình sẽ, đây là cái thân nè. Cái này nó hơi dính màu xanh chút xíu, không sao đâu mấy em. Giờ mình sẽ ép nó xuống.
cái đuôi ha. Cái đuôi mình sẽ đặt cái đuôi nhọn. Rồi, bây giờ mình sẽ làm 4 cái chân. Sẽ làm nhỏ hơn một tí ha các em. Cái này chị cắt hơi to quá, chị sẽ bớt lại một tí. Rồi, thì chúng ta sẽ xe lại nha. Chúng ta đã hoàn thành cái thân con rùa nha. Rồi, bây giờ chúng ta trang trí cái mai của con rùa.
làm phần đầu của con bồ nha. Chúng ta sẽ vẽ cái miệng. Sẽ lắng cái miệng vô nha. Đây là cái miệng của chú rùa. Rồi, chị đã hoàn tất chú rùa. Do video đầu của chị nên chị làm còn hơi xấu nên các em thông cảm nha. Chị sẽ kết thúc video tại đây nha. Các em có ý kiến gì hãy like và comment dưới video của chị nha. Các em nhớ like và đăng ký kênh của chị để xem những video tiếp theo nha. Tạm biệt các em.